Wow, quá ngon các bạn ơi. Đó, sau khi chúng ta rửa hai cái cốt này, hai cái khóa lồng, hai mấy cái ống chỉ này, hai cái nút này. Vâng, xin chào các bạn đã đến với channel của KS Cảnh nhé. Đây là có một cây quạt điện cơ Fuso của hai em gái sinh viên gửi nha các bạn. Đây cái tình trạng của cây quạt này là cây quạt này nó bị xức cái khóa lồng nữa các bạn. Đây. Đó, đây khóa lồng mà có thể quay vòng tròn luôn được phải không? Đây là một bệnh. Cái bệnh thứ hai là các bạn nhìn này, là cái cánh này. Cái cánh nó cực kỳ cứng luôn. Cái cánh này quay nó cứng ngắt luôn các bạn. Là cái bệnh thứ hai đó là bị nghẹt trục. Đấy. Cái quạt này có hai bệnh nha các bạn. Thứ nhất là nó bị xúc cái khóa lồng, tuột khóa lồng. Thứ hai là nó bị nghẹt trục bó bạc. Rồi giờ mình sẽ tiến hành mình sửa cái quạt này nha các bạn.
Wow, quá ngon các bạn ơi. Đó, sau khi chúng ta rửa hai cây cốt này, hai cái khóa lồng, hai mấy cái ống chỉ này, hai cái nút này, quạt quá ngon luôn. Các bạn thấy quạt này nó gung quá các bạn không? Thôi, quá im các bạn ơi. Các bạn xem các bạn thấy hay, các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người cùng biết nha. Đấy, quá im. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người nhé.